Trang và đi thăm qua biển đảo Nha Trang ngày hôm nay. Chúng ta đi là con tàu biển động, nhớ dùm em nha, biển động thì không phải biển động đâu, có hai con tàu, nhớ dùm em luôn, biển động này không có dấu. Nhớ chúng ta đi một mình. Tôi cũng muốn đi một mình lắm mà không đi được, nó đòi 7 người, yeah. Mình kiếm 7 người với tôi được. Vậy là nếu mà 7 người thì 12 tỷ đó mình sẽ sam đều ra cho 7 người. Dạ. Nó không có đủ, đâu có đủ đủ chi. Dạ. Trên này có hai cái khu vui chơi. Thứ nhất là cái khu vui chơi chỉ là chúng ta đam mê cảm giác mạnh nè. Chúng ta lên đó chúng ta mua một cái vé là 320.000 đồng thôi. Thì chúng ta sẽ ra đó chơi nguyên một ngày luôn. Và trên đó có tất cả các trò chơi như là nhúng thú, xích đu, tàu lượn vân vân, cảm giác rất là mạnh. Và hiện bên này có một cái thủy cung, đang có một cái thủy cung lớn nhất Đông Nam Á, đó là cái thủy cung Vinpearl, nhớ giùm em nghe. Chúng ta ra đây chúng ta sẽ xem tất cả các loài sinh vật biển ở đây luôn. Và ngoài ra cái khu vực còn có bò uống sữa là công bê con, còn công bê chị ơi, chị nhầm rồi. Có một người bạn có vào trả lời đúng ở điều kiện thứ hai. Và em xin chúc mừng chị. Đúng giờ này. Bất kỳ nào mà không đem đồ bơi thì những người có bán đồ bơi. Bất kỳ nào ngày hôm nay mà không bơi và kêu với em phương tiện 50.000 một người cái đồi lồi biếc chỉ là 5 thôi. Và không phải chỉ là 5 thôi. Bất kỳ nào xây phóng phải sói thì chúng ta có gắng đi bơi hoặc là lấy nước biển vừa mặt. À, đó là mình chứ không là bơi như vậy. Con đâu có đem đồ hay đâu với. Thank you.
biển chống tay dòm ra biển rồi đó. Cứ chụp tiếp đi. Đi đi. Mọi kiểu này em xin 20 mọi kiểu hơn. Thì nó mặc bộ đồ đẹp không? Này đẹp không? Cái làm ghê quá.
đào nhỏ bình yên, mong tiếng biển cười. Nhưng em có nghe tiếng biển lúc gầm vang, lúc rì rào xa xiết? Tiếng biển cuộn trào, tiếng biển sục sôi. Nơi đào xa anh nhắn đôi lời đây. Biển đông mặc bóng thù, mặc hiểm nguy, mặc bao tố phong ba, anh vẫn vững vàng để biển xanh, để trời xanh, để biển hát khúc ca thanh bình. Biển xanh đâu muốn máu rơi, em yêu ơi, anh biết đất liền. Chiều chiều con tim cùng lắng nghe tiếng biển, để đào yêu thương nghe tiếng biển cười, cho tàu cá ra khơi. Đón bình minh lên mỗi ban mai nắng mới, tiếng biển đêm về như tiếng mẹ.